Đăng Khoa chào các bạn. Mời các bạn theo Khoa trở về miền Tây sông nước của Khoa, ăn một ít mắm tôm, cá lóc nướng đồng, ngồi trên bệ ghe nhâm nhi ly rượu đế. Tuổi thơ nhớ một miền quê đến nao lòng, mời các bạn lắng nghe tản văn. Còn thương bông điên điển, cá linh thì về. Tác giả An Nhiên, giọng đọc Đăng Khoa, Nguyễn Ly. Một chiều thành phố ồn ào, mưa tuôn dội dã, mưa đất khách chợt nhớ về cố hương da diết. Vậy là tranh thủ cuối tuần, gác lại mọi công việc, tạm rời phố để tìm về giới quê, với xóm nhỏ thân thương nơi miền sông nước. Nơi xóm nhỏ thân yêu, có con đường chạy dọc dài nỗi nhớ, có mái nhà ấm im qua bao mùa mưa nắng. Đi qua những cánh đồng vàng ươm vào mùa gặt, thấy ánh lên niềm vui của người dân sau bao ngày dày công chăm bón. Ký ức ngược đường tìm về với mùa nước nổi tràn đồng, mênh mông là biển nước. Mùa lũ về cũng là mùa mưu sinh của những người dân quê tôi, nên chỉ mong sao mùa lũ hàng năm là mùa lũ đẹp, mực nước ở mức nhất định, không gây khó khăn cho đời sống, sinh hoạt. Mùa nước nổi là mùa của cá linh. Tôi vẫn còn nhớ những ngày nước dâng, khi đêm còn tối là các cha, các chú đã đi đánh bắt cá linh. Loài cá lớn lên trong môi trường tự nhiên, không cần ai chăm sóc, vậy mà lại thơm ngon đến nao lòng. Cá linh non đầu mùa dường như đã trở thành món đặc sản được nhiều người biết đến, không cần kỳ công làm sạch. Mẹ tôi đem cá linh kẹp vào dĩ tre rồi nướng trên than hồng. Vị cá ngọt thơm, xương mềm, béo nhẹ, gói quýt gao đồng, chấm vào chén nước mắm chua ngọt, cũng đủ làm tôi phải xích xoa mỗi khi nhắc lại. Mẹ còn khéo tay nấu cá linh kho me non, kho khô nước dừa tươi, kho mía. Mỗi loại có một phong vị khác nhau, nhưng đều giữ được sự ngọt tự nhiên của thịt cá. Kỳ công hơn một chút là món cá linh chiên bột. Phần bột bên ngoài dày vừa đủ, để khi chiên bột chín thì cá cũng vừa chín. Có một món ăn gồm cả hai đặc sản nức tiếng mùa nước nổi, đó là lẩu cá linh bông điên điển. Cá linh được làm sạch, thả vào nồi lẩu nghi ngút khói. Cạnh bên là đĩa rau với nhiều loại bông súng, bông điên điển, rau nhút, rau muống, bắp chuối bào sợi, vân vân. Một chút xíu cay nồng của ớt sắc lát, một chút chua nhẹ của me, khóm, hòa với vị ngọt của cá linh, tạo nên một nồi lẩu thơm ngon hấp dẫn. Trên con đường về nhà, những ký ức ấy cứ hiện diện giữa mênh mông sông nước. Câu hát bông điên điển nghiêng mình nhớ đất quê thỏng đâu đó bên tai tôi, khi nhìn những cây điên điển trổ bông vàng gực cặp mé sông. Khi còn ở quê, tôi với cô bạn hàng xóm vẫn hay trèo thuyền đem cá linh về phụ ba mẹ, rồi đi hái bông điên điển nấu canh. Chiếc xuồng nhỏ thong thả bơi trên sông, cô bạn cười tươi hái từng nhánh bông điên điển la đà, thi thoảng nụ cười duyên với chiếc răng khểnh che nghiêng vành nón, cũng với sắc vàng điên điển như sắc bừng cả quãng sông. Người dân quê tôi cũng có vô vàn cách chế biến bông điên điển, tạo nên những món ăn rất đặc sắc. Bông điên điển làm gỏi với tép còn giữ nguyên hương vị nồng nàn, thơm nhẹ, kèm một chút vị chua rất kích thích vị giác. Lẩu mắm, lẩu chua bông điên điển sắc vàng bắt mắt, ngọt lành, thơm nồng mùi cá. Bông điên điển xào tép với lửa lớn, đảo nhanh tay cho hoa vừa chín, kèm với vị ngọt của tép xong, chắc thịt, là một sự hòa quyện thật tuyệt vời trong đời sống của tôi. Con đường về nhà dường như ngắn lại với lòng người khắp khởi mừng vui. Niềm vui đôi lúc không cần điều gì to tát, mà chỉ là bình dị như chuyến trở về xóm nhỏ. Nơi ấy có bàn tay chai, làn da gám màu vì nắng mà nuôi lớn ta thành hình hài. Quê khéo giữ lòng người chỉ với tất cả những mộc mạc của mình, như hương vị canh chua cá linh bông điên điển trong một chiều mưa châu thổn, mà nao lòng hoài bước chân người diễn xứ.